quả của người tu và người không tu giống nhau hay khác nhau thưa bác? Khác chứ. Giống như con dân sự đi, thấy không? Con cấp ăn trộm khác, tòa án nó xử anh khác. Anh một công chức ăn cắp ăn trộm nó xử khác. Ông quân đội ăn cắp nó xử ông khác. Nó khác theo kêu bằng dân thì nó xử theo luật dân sự. Còn nếu mà công chức thì nó xử theo luật công chức. Quân đội nó xử theo luật quân đội. Nó khác. Nó cái gì nó có nặng hơn. Nếu mà nên mà có người có cái dân sự mà anh có thể mà ấy được, có thể mà ăn năn hối cải thì có giảm cho anh được, chứ còn cái kia là ấn định không có giảm. Anh đã biết luật mà phạm luật tội gấp 10. Luật pháp nó đã ghi như vậy đó, thấy không? Rồi hỏi tiếp đi. Dạ thưa bác, người không tu thì nhân quả như thế nào? Bác giải thích rõ thêm giùm con ạ. Người không tu thì nhân quả cứ ở vòng trong dòng tộc thôi, làm vợ chồng con cái hoài, thấy không? Nhân quả của dòng họ không tu. Còn tu thì theo nhân quả của luật thánh, luật thần. Hãy nhớ cái chỗ đó. Tu thì thành nhân quả của luật thánh, luật thần. Tu thánh thì theo nhân quả luật thánh, tu thần theo nhân quả luật thần. Tu Phật theo nhân quả của Phật, chứ không phải thì nó có hết đó. Còn nếu không tu thì gọi là theo nhân quả của gia đình, của thế gian. Ví dụ con cứ làm vợ chồng con cái bây giờ nè, bây giờ con có vợ phải không? Con cứ đèn ép vợ con hoài, nữa về sau á con cũng làm chồng nhưng mà con bị bà vợ đè cổ lại. Vậy thôi. Cứ vòng qua vòng lại thôi. Nó theo cái luật của gia đình, thấy không? Rồi con hỏi tiếp đi. Dạ thưa bác, vậy bác giải thích thêm cho con là nhân quả của người tu ạ. Nhân quả người tu thì bởi vì đó là tu cái gì, tu theo đạo nào thì nhân quả đạo đấy. Mà nặng nhất cái căn bản á, cái căn bản là nhân quả người tu. Ví dụ con tu mà con lường gạt lấy tiền thì con phải làm quả báo, thấy không? Con tu mà có cái tánh cách mà làm cho người ta khổ sở, con xuống địa ngục 18 tầng. Tu mà suối người ta làm này là con xuống địa ngục đó. Còn con tu mà lường gạt người ta thì con phải làm quả báo. Còn tu mà ít thì con phải là dòng tộc, nhưng mà con phải làm vì sao con không biết là làm sao mà con phải làm mướn trong này nè. Ông bóc lột con sao cho đủ số tiền này nè. Là nhân quả của đây là thuộc về nhân quả thế gian, gia đình đó. Thì mình cũng không biết nó nằm ở chỗ nào, nhưng mà do cái hành động và cái suy nghĩ của mình nó tạo ra cái nhân quả. Rồi con hỏi tiếp đi. Dạ thưa bác, người đi tu có trở lại làm người nữa không thưa bác? Câu hỏi này là câu hỏi chung. Tu có làm người được không? Được, với điều kiện anh đừng có gieo nghiệp với cái gì rồi. Anh vô tu mình anh lừa người ta thì anh phải làm quả báo, sao lại làm người được, thấy không? Anh tu mà lừa đủ thứ cách ấy. Anh lừa gạt ta đủ thứ cách thì anh phải theo cái nhân quả của anh, làm sao đó là làm người được, thấy không? Anh tu mà anh đừng có làm vậy. Anh tu để ông thành ông thầy tụng kinh hoài chết, trở lại làm người. Sanh ra mới 10 mấy tuổi phải tu tiếp, làm tiếp, tu 3-4 lần vô số kiếp vậy tôi cũng chưa về Phật giới được, thấy không? Rồi câu hỏi tiếp đi. Dạ thưa bác, bác có thể nói nhân quả của người tu cho cháu nghe được không ạ? Thưa bác. Nhân quả người tu thì nó có mấy con đường vậy thế này. Ví dụ con tu á, mà con lừa người ít, lấy tiền ít, con trở lại đầu thai làm người để con làm tôi tớ, con trả nợ cho người ta. Đó là nhân quả ít. Còn nhân quả nhiều thì con phải làm quả báo. Ẩn trong mấy gốc cây á, rồi ông thần thực thi nhân quả. Ví dụ con gạt người ta tới 2 tỷ thì mỗi một cái món gì có 10.000 đi con tính đi, 10.000 trả cho đến 2 tỷ thì con mới trở lại làm người. Thì ông thần nói rồi mà xong à, trở lại làm người đi, tạo nhân quả tiếp. Đó, cái đó do ông thần hướng dẫn cho mình biết đó, chứ không có ai lạ hết trơn.
Vì các tôn giáo ở đây là ta gọi là thánh thần là đúng chứ phải không, nhưng mà ta không giải thích được cái nhiệm vụ hai ông này. Thấy không? Thiền tông mới giải thích được cái nhiệm vụ hai ông này. Tại sao ta giải thích được? Là Phật ông kiến tánh, ông thấy bằng tánh Phật ông mới hiểu được. Còn thí dụ đạo tiên thì ta chỉ thấy được mắt tiên thôi, mắt trời thôi. Đạo thánh thì thấy mặt thánh thôi, nó một cái khía cạnh nhỏ. Vì thế mà trong đạo Phật nó là một vị Phật phải đầy đủ ngũ nhãn thì mới có dạy để cái đạo toàn giác được. Còn thiếu một nhãn không dạy toàn giác được, thấy không? Rồi con hỏi tiếp đi. Dạ thưa bác, tại sao có người tu theo quy luật vật lý mà không trở lại làm người được, là sao vậy ạ thưa bác? Thì tu vật lý mà không làm người đó là đi lừa gạt người ta. Con không biết giải thoát mà cứ đi dạy hoài rồi người ta đóng tiền con sao? Đóng tiền thì con phải đi làm qua báo. Còn ít thì con phải đầu thai là cái người mà vì sao phải trả nợ cho người ta, người này nè. Chứ đâu phải đi giỡn đâu. Thế giới này không có. Thế giới nhân quả thì nhân quả lớn nhỏ gì cũng phải đúng theo quy luật của nó. Không cách nào thoát ra cái quy luật này. Rồi con hỏi tiếp đi. Dạ con cảm ơn bác ạ. Dạ thưa bác, vậy những người này sẽ đi về đâu sau khi chết ạ thưa bác? Những người này đi theo cái nhân quả người ta làm. Nếu mà ta không làm theo tạo nhân quả để trả quả thì ta trở lại dòng tộc, dòng họ để đi theo cứ làm vợ chồng con cháu liên tục như vậy thôi. Bởi vì muôn đời ngàn kiếp vẫn là trong dòng họ, dòng tộc. Mà bây giờ thí dụ con tu mà lên cái cõi trời thì con muốn trở lại, con phải trở lại dòng tộc trước. Nói giờ dòng tộc ơi, tôi lên trời tôi hưởng, giờ tôi trở lại cho tôi gì? Trở lại gia đình nào mà kế nghiệp á, ta nói đó mày cái nhóm gia đình này nè, tao mày vô đó để trả nhân thì tiếp tục được. Nó có cái phân định của cái thế giới gọi là thế giới nhân quả, nó có cái phân định chứ không phải là không. Rồi con hỏi tiếp đi. Dạ con cảm ơn bác ạ. Dạ thưa bác, tại sao người tu theo quy luật vật lý mà không chứng không đắc lại trở lại dòng tộc được ạ? Không chứng không đắc bởi vì tôi nói là trở lại dòng tộc được là cái ví dụ con tạo về con lừa người ta thì con đi làm thực vật sẽ vô dòng tộc được, thấy không? Còn con bịa con làm con lường gạt bất cứ gì nó theo nhân quả, còn nếu không thì con phải về dòng tộc chứ đi đâu. Con dòng tộc để gì là dòng họ để gì để tái sanh làm người nữa đó. Nếu mà con tu theo đạo Phật mà con làm phước mà con không muốn đi đâu thì con về ở dòng tộc làm người khá chút, từ từ nó giàu lên. Còn nếu mà con vướng vô về nhân quả thì con phải đi theo cái nhân quả, không thể về gia đình được đó. Bởi vì mới tu vật lý thì nó có 5 con đường đi. Còn tu thiền tông thì con duy nhất có một con đường đi. Còn đi không được thì nó phải đi những cái nơi nào mà nhân quả nó đã quy định. Quy định nhân quả thế giới này, nhân quả quy định thế giới nó có cái quy định của nó. Ví dụ con lừa gạt người ta thì ông thần phải thực thi nhân quả bằng cách là con phải trả nợ cho người ta đó, thì con phải đầu thai là cái gì đó, trả nợ cho người ta. Nó có cái quy luật của nó chứ không phải không. Rồi con hỏi tiếp đi. Dạ con cảm ơn bác ạ. Dạ bác cho con hỏi, người tu vật lý mà tu sai thì nhân quả nặng nhất là đi đâu thưa bác? 18 tầng địa ngục nặng nhất là 18 tầng địa ngục, thấy không? Vì thế mà Đức Phật cũng nói chửi Phật là nặng nhất, chửi một người toàn năng toàn giác nhất đi xuống tới 18 địa ngục. Mà nếu mà kinh chế này xuống tới 19 là cái nấc tự động rồi rớt xuống rồi nó bật lên ở dưới luôn, thọc theo trái đất luôn á, thấy không? Nó không thấy tuổi thọ mấy trái đất thôi. Chứ bây giờ ví dụ nói 10 tỷ sao được, trái đất này qua 7 tỷ mà tôi rớt chỉ còn có 3 tỷ chứ sao 10 tỷ được, thì qua trái đất khác. Nó tính từ trái đất. Rồi câu hỏi tiếp đi.